Được về tiệm rồi mọi người. Ơi. Được lại lên tiệm. Cái này cột điện của chị đổ đây. Biển xe ô tô anh ạ, để ô. Anh ơi. Đâu nhà ông Minh lở rồi. Anh hỏi con bác Biên đang ở đúng ở đó. Lở rồi. Cái này cản rồi chưa lại lên. Được lên tiệm rồi. Cái này nó lòi cái chỗ đấy rồi. Holy hell. Good.